Chào các bạn nha. Các bạn có những cái motor cũ như thế này nha. Thì để chế cái máy mài á, lúc trước các bạn rất là khó khăn cái vấn đề mà nối cái cốt trục này các bạn, để mình gắn cái đá mài vô ha, rất là khó khăn. Thì hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách để mà chế cái máy mài từ cái motor bình thường á, một cái cách mà rất đơn giản và ai cũng có thể làm được nha các bạn, làm ngay tại nhà, không cần phải nhiều cái kỹ thuật về cơ khí, về điện ha, các bạn đều có thể làm được. Thì đây là cái motor máy giặt. Các bạn có thể có những cái loại motor khác như là motor quạt, như motor quạt này cũng được nha các bạn, miễn sao là nó còn sống, nó còn quay là các bạn hoàn toàn có thể chế được nha. Chế máy mài cho nó rất là ngon luôn các bạn, như cái máy motor máy giặt này của cái máy giặt cũ mình đã tháo ra các bạn, bán ve chai nhưng mà mình giữ lại cái motor thì mình thấy nó rất là hiệu quả luôn. Thì các bạn đặt cho mình những cái đầu chuyển máy mài như thế này nha các bạn. Đó. Cái cốt chuyển máy mài này nó rất là tiện luôn, nó vừa vặn luôn nha các bạn. Rồi như cái đầu chuyển này á thì nó cũng vừa với cái cốt của cái motor quạt luôn nha các bạn, nó vừa vặn luôn. Rất là dễ dàng cho mình chế cháo nha các bạn. Đó thì cái đầu chuyển này các bạn lưu ý khi mà mình có mua á, các bạn, nó khoảng tầm 40.000 thôi một cái, rất là cứng cáp luôn. Các bạn lưu ý nha, khi mua thì đừng để có đặt lộn. Các bạn xác định được cái đường kính của cái cốt này bao nhiêu, các bạn lấy thước hoặc là lấy thước kẹp, các bạn đo nó chính xác hơn nha các bạn. Thì ở đây á, thước kẹp của nó là cái chỉ số là 12 mm nha các bạn, tức là 1,2 cm á. Thì các bạn đặt làm sao á, các bạn đặt làm sao mà để cho cái cốt này ha, nó cũng phải vừa ha. Đó, cái lỗ bên trong này này nó phải vừa với lại cái cốt này, hoặc nó rộng hơn một chút xíu đều được nha các bạn. Thì trên mạng á, trên Shopee, trên Lazada mình thấy là người ta bán rất là nhiều. Các bạn có thể khi các bạn phóng to cái hình lên, các bạn coi cái đường kính ở phía bên trong này nha các bạn, nó phải là bằng với lại cái cốt các bạn mua á, thì các bạn về gắn mới được. Ví dụ như ở đây là 12, mình đã mua 12 rồi, cái lỗ cốt bên trong là 12 nhưng mà lỗ cốt bên ngoài nó tới 18 nha các bạn. Thì khi mà người ta bán hàng á thì nhiều khi người ta ghi bên ngoài là 18 nhưng mà thực chất là 18 là cái đường kính bên ngoài các bạn. Các bạn bấm vô cái hình phóng to ra, các bạn sẽ thấy cái kích thước đường kính nhỏ nằm ở phía trong này này. Đó, người ta ghi vậy chứ mình thấy nó hơi bất tiện, nhưng mà các bạn để ý là các bạn sẽ mua được. Như mình đã mua cái đầu chuyển này, nó là lỗ cốt đường kính bên trong các bạn là 12, nó vừa vặn luôn này các bạn này. Đó, nó vừa vặn, rất là tiện cho mình để chế cháo các bạn, mà nó không có bị khi quay các bạn, nó không có bị rơ lắc ha, rất là thích luôn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn để chế hoàn thiện một cái máy mài nếu mà các bạn có những cái motor như thế này nhá. Đó, cái đầu ra như này là đầu 10 nhá các bạn. Thì 10 nó sẽ phù hợp với lại cái miếng đá mài này ha. Đó, các bạn cho vô này. Rồi bên này cũng vậy này, các bạn có thể dùng đá mài cứng hơn ha, loại bự hơn, bản rộng hơn. Bản này thì có 10 các bạn ha. Đường kính của cái bản này là có 7 thôi, 7 xăng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối điện ha, điện. Đó, các bạn thấy này, nó quay rất là ok, ổn luôn các bạn, nó không có bị nó không có bị rơ nha các bạn nha, rất là êm luôn. Cái này là vì là các bạn biết sao, mình gắn motor nó quay ngược á, cho nên là nó tuôn con ốc ra nha các bạn. Khi mình vào hoàn thiện ha, mình sẽ gắn cho nó theo cái chiều ngược lại cái chiều ren này ha, thì nó sẽ rất là chắc nha các bạn. Ví dụ như ốc của mình ha, ốc của mình vặn theo chiều này thì mình phải làm cho cái vòng tua nó quay ngược về đây ha, thì nó mới chắc nha các bạn. Thậm chí là cái đầu chuyển này nó có cái loại mà răng ngược nữa, các bạn tùy biến mà theo nhu cầu của mình các bạn có thể mua ha. Mình đã đảo chiều cái motor rồi nha các bạn. Mình đảo chiều bằng cái cách là mình đảo cái dây vào tụ á, mình đã đảo chiều rồi. Giờ mình sẽ cắm điện cho các bạn coi này, nó rất là êm luôn nha các bạn. Đó, các bạn thấy nè, nó rất là xịn sò luôn các bạn. Cái này mà mài thì đúng bài luôn các bạn ha.
Đó các bạn thấy này, mài rất là ngon, mài dao này kia ha, mài dao mài kéo các bạn chế như thế này thì mài là bao phê luôn. Rồi mình sẽ tiến hành gắn hoàn thiện vào nha các bạn. Mình ra ve chai các bạn, mình mua được cái gác của xe máy cũ này các bạn này, có mấy ngàn bạc đó, thì mình thấy nó cũng tiện cho nên mình mua về ha. Thì cái này tầm 10-15 ngàn là người ta bán nha các bạn. Mình sẽ đặt lên đây đó, các bạn thấy có hợp lý không ha. Mình sẽ đặt vị trí như này. Rồi thì vì cái phần này các bạn nó không có điện nha, nó không có điện cho nên các bạn hoàn toàn yên tâm là không có lo bị giật nha. Mua hai cái bát này nữa này các bạn, 7 ngàn một cái, ra tiệm điện nước nha các bạn, mua cái bát lớn, bát 5 phân ha. Các bạn cán như này cho mình. Các bạn thấy hai cái mí này này nó bằng nhau, nó cân bằng nha. Các bạn sắp xếp làm sao để cho nó cân như thế này nha các bạn. Mình sẽ chọn cái vị trí này để sau này mình có gắn cái đồ máy mài, cái đĩa đá mài các bạn, nó lớn á thì nó sẽ xuống cái khu vực này luôn ha, chứ mình để vô vậy thì nó bị vướng, cho nên mình sẽ tính mình để theo cái hướng như thế này. Cái này khoan cũng ngon lắm các bạn, khoan bắn biết. Các bạn muốn giấu cái dây này xuống dưới cũng được nha các bạn, có thể giấu. Mình cho ra phía này luôn các bạn, cho cứng. Đó, dây nó sẽ như thế này ha. Rất là êm này. Mình sẽ bắn thêm 1-2 con ốc ở đây nữa là ok nha các bạn. Mình sẽ dùng cái miếng gỗ nhỏ này nha các bạn, mình chêm ở đây ha, để kê cái công tắc này, cầu dao này, cái con tụ. Các bạn thấy nó vừa đây luôn ha. Đó, rất là đẹp này ha. Vậy mình sẽ quay lại nha các bạn. Đó, mình sẽ quay lại như thế này, thì nguồn vào sẽ ở đây và nguồn ra 220 ra chỗ này để mình đấu cho tiện đó các bạn. Đó, hai dây này là hai dây tụ này, hai dây hồng và đỏ dây tụ nha các bạn. Này dây 220 này. Cái xác định dây tụ á, mình có làm mấy video rồi, mình gắn ở trong thẻ, thì các bạn nếu mà tham khảo chưa hiểu rõ các bạn có thể tham khảo video đó nha. Đó, bây giờ cái phần này nè, phần dây hồng mình sẽ cho vào dây hồng, đấu vào dây hồng này ha. Phần dây đỏ mình đấu vô dây đỏ. Đó, hai dây này là hai dây tụ nha các bạn, còn dây này sẽ là một dây AC, thì mình sẽ cho vào AC này ha. Bây giờ á, một trong hai của dây tụ này sẽ là cái dây đảo chiều nha các bạn. Thì mình có test rồi á, thì nó là dây đỏ này, mình sẽ cho vào bên dây AC thì nó sẽ quay theo cái hướng của mình ha. Mấy cái phần dây điện này các bạn gắn cho kỹ chút xíu. Đó, như này 220 vô nè. Đó, khi kéo về đây ha là sẽ đóng điện quay motor nha các bạn. Rồi mình đã gắn dây xong hết rồi các bạn này, ngon lành rồi ha. Đó, rất là gọn gàng luôn. Thì mấy cái này mình cắt đi hết nha các bạn, cái đinh này
Rồi bây giờ mình sẽ test thử. Mình cắm điện này nha các bạn, điện đã vào trong tới cầu dao rồi ha. Rồi mình sẽ đóng điện ha. Đó các bạn thấy này, cái tiếng kêu của các bạn là do mình kê lên cái miếng này ha, miếng thạch cao này này, chứ bỏ miếng thạch cao ra nó rất là êm luôn nha các bạn. Thì nếu các bạn muốn mài á, các bạn có thể bắn thêm miếng gỗ ở đây nha các bạn, bắn thêm miếng gỗ ở vị trí này để mình kê thì rất là ngon lành luôn. Mình sẽ mài thử nha. Đó các bạn thấy là mài rất là ngon lành luôn ha. Mình sẽ kê thêm miếng gỗ ở đây đi cho nó dễ làm ha. Ví dụ ở đây này mình kê vậy ha, rất là khỏe luôn nha các bạn. Đó rồi mình kết thúc video tại đây nhé. Mình xin chúc các bạn thành công. Nếu mà có điều gì thắc mắc các bạn cứ vui lòng để lại phần bình luận, mình sẽ cố gắng giải đáp cho các bạn nhé. Xin chào tạm biệt các bạn. Các bạn mình sẽ thêm cái miếng cao su này, mình bó ở những cái chân của nó này các bạn này. Nó rất là êm luôn nha các bạn, rất là chắc chắn và êm luôn nha, êm ru luôn, không có một tiếng kêu nào luôn.